Ước tính hơn 90 triệu người ở vùng Bắc Mỹ mắc chứng ngáy trong khi ngủ. Khi nghiên cứu người phù ngã và con cái ngủ ngáy, sẽ thấy gần 180 triệu người bị ảnh hưởng tiếng ngáy hàng đêm. Âm thanh ngài nghe quen thuộc không? Nếu quen thuộc thì hiện nay có một giải pháp đem lại giấc ngủ ngon lành hơn là sản phẩm đêm yên lặng. Đêm yên lặng là một sản phẩm dẻo và mỏng dùng để tránh tình trạng ngáy ngủ. Ron Fisher sẽ trình bày thêm về sản phẩm tuyệt vời này. I'm Ron Fichter, and for the next few minutes I'm going to... Chào quý vị, tôi tên Ron Fisher. Tôi sẽ giải thích về chứng ngáy và cho quý vị thấy rất dễ dàng. Ngày nay nhờ nghiên cứu sâu rộng, nha sĩ của quý vị có thể đặt làm sản phẩm chống ngáy, ít tốn kém cho người cần dùng. Nhưng nguyên nhân ngáy là gì và sản phẩm đêm yên lặng hoạt động ra sao? Nguyên tắc rất đơn giản. Bắp thịt và lớp màng mỏng trong miệng và cổ họng giãn ra khi ngủ, làm khí quản hẹp lại. Người mắc chứng ngáy do tình trạng khí quản hẹp, đến mức hơi ngạt và di chuyển, làm rung lớp màng mỏng trong cổ họng tạo ra tiếng ngáy. Sản phẩm đêm yên lặng giải quyết vấn đề bằng cách đưa hàm răng phía trước, mở rộng khí quản. Trong một số trường hợp, khi quán ngạt hoàn toàn lâu hơn 10 giây, có thể gây tình trạng ngừng thở. Nếu cảm thấy có thể xảy ra tình trạng này, nên đi khám bác sĩ. Các cuộc nghiên cứu khác cho thấy sức nặng, rượu và thuốc có thể tăng tình trạng ngáy. Cách giải quyết với một số người là giải phẫu, nhưng tỷ lệ thành công rất thấp và chỉ thật sự hữu hiệu với người hàm dưới. Thật ra, giải pháp tốt nhất với đa số người ngủ ngáy là sản phẩm đêm yên lặng do nha sĩ đặt làm. Trước khi kết thúc, mời quý vị nghe Tom và Suzy Gore kinh nghiệm ngủ ngon hơn nhờ sản phẩm đêm yên lặng. Lúc đầu quan hệ chúng tôi rất tốt, rõ ràng anh ấy không ngáy. Khoảng 6 hay 9 tháng sau, anh mới bắt đầu ngáy làm cho tôi khó ngủ. Có lúc tôi phải đẩy anh ấy ra khỏi giường, qua phòng khách ngủ, hoặc tôi chịu thua phải ngủ phòng khách. Và tôi thử đủ cách. Tôi cũng từng thử cách thức trong tạp chí Glamour và Cosmo dành cho người ngủ ngáy. Một trong những cách đó là nằm ngửa đầu giường. Tuy thử vài lần có kết quả, nhưng tôi vẫn phải gói kín đầu và ngủ kiểu này một thời gian dài. Quý vị biết không, lúc đi ngủ thì không sao, nhưng khi thức giấc, tôi cảm thấy căng thẳng hơn. Và lúc tỉnh dậy, thấy rất khó chịu. Tôi biết tình trạng xảy ra do chồng tôi ngáy quá làm tôi thức suốt đêm. Tiếng ngáy, kê lên gối cao, ngủ phòng khách và bất cứ cách nào có thể nghĩ ra. Cuối cùng tôi thử dùng sản phẩm đêm yên lặng. Từng thử qua, nhưng tôi ngạc nhiên khi cảm thấy quen thuộc ngay với sản phẩm này. Dần như vậy và không cảm thấy khó chịu hay giật mình thức giấc. Rồi tôi không giật mình lần nào và kể từ đó dùng sản phẩm đêm yên lặng để tránh thức giấc. Bây giờ vợ tôi ngủ ngon hơn,
Chúng tôi khá hơn trước nhờ đêm yên lặng cải tình trạng trước đây. Anh không nói với tôi về sản phẩm đêm yên lặng lúc hôn chồng trước khi đi ngủ. Điều thú vị là tôi vẫn nghĩ tối nay sẽ bị đánh thức nữa. Nhưng khi lên giường tôi lại ngủ rất thẳng giác. Mới thấy cái hộp xanh trên bàn, nhưng không hề biết anh dùng sản phẩm đêm yên lặng hay không. Tôi cứ ngủ. Tôi là người tin chắc sản phẩm đêm yên lặng rất hữu hiệu sau khi thử qua nhiều sản phẩm khác. Tôi cảm thấy sản phẩm đêm yên lặng hơn hết mọi thứ, rất hữu ích và tuyệt vời đối với hôn nhân và quan hệ vợ chồng tôi. Sản phẩm đêm yên lặng là cách chống ngáy dễ dàng và hữu hiệu nhất. Không những thế, cuộc nghiên cứu cho thấy sản phẩm đêm yên lặng duy nhất 8 trường hợp trong số 10 bệnh nhân ngủ ngáy. Xin tham khảo chi tiết với nha sĩ. Có thể cần điền bằng kê khai ngắn trước khi chọn cách làm sản phẩm đêm yên lặng thích hợp nhất cho một người. Bây giờ quý vị có thể ngủ tốt hơn và sống khỏe hơn nhờ sản phẩm đêm yên lặng.